Xin chào các bạn. Hôm nay mình mời các bạn thưởng thức món ăn vặt khoái ăn sang. Đó là cái món khoai tây viên chiên giòn. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi nha. Mình sẽ xài 350 khoai tây đã gọt vỏ rồi, thì khoảng là 1,5 củ. Khi gọt vỏ thì nếu mình thấy những cái chỗ nào mà nó xâm vô phía trong mà nó đen thì mình cũng cậy bỏ nó luôn. Gọt vỏ xong á thì mình sẽ rửa rồi cắt nó ra từng miếng nhỏ. Rồi bỏ vô cái nồi. Bạn có thể là hấp nó hay là luộc. Hấp á, thì nó tốt hơn, nhưng mà thời gian thì lâu hơn. Nó tốt hơn cái chỗ là nó không có bị thấm nước nhiều. Khi khoai mà bị thấm nước nhiều á, thì mình phải cần xài nhiều bột. Thành ra đó là tùy các bạn chọn lựa. Hôm nay thì mình sẽ bỏ vô nồi mình luộc. Mình đổ nước vô cho ngập cái khoai. Xếp sao cho khoai nó chìm trong nước á. Rồi mình nấu lửa lớn. Khi nó sôi lên rồi á thì mình vặn lửa riu riu, bởi vì khoai này á, mình nấu cái nồi sâu như vậy mà nó cũng trào ra ngoài, cho nên các bạn chỉ là vặn lửa riu riu thôi. Thì khoảng từ 10 tới 15 phút là khoai mình chín. Khi mà khoai chín á, thì mình đổ ra cái rổ. Rồi cái rổ của mình đây là mình xài cái rây, mình chà nhuyễn cho nó rớt xuống ở phía dưới. Còn nếu mà bạn không có xài rây á thì các bạn có thể dùng nĩa hay là máy đánh hay làm gì cho nó nát ra là được. Sau đó khi khoai tây vẫn còn nóng ấm á, thì mình cho vô 100g bột năng, hay là bất cứ loại tinh bột nào. Tinh bột bắp, tinh bột khoai cũng được, hay là tinh bột mì. Cho vô nửa muỗng cà phê ớt màu. Cái này là tùy ý thôi, không bỏ cũng được. Chỉ có cần bỏ là 1/4 muỗng muối. Muỗng đó là muỗng cà phê. Rồi mình muốn ngon á, thì mình cho thêm cái bouillon này vô. Cái này có sẵn mình xài thôi, cái đó không ép buộc. Các bạn có thể bỏ bất cứ cái hương vị gì các bạn thích. Sau đó thì mình sẽ dùng cái vá silicone này, mình quẹt nó cho nó đều, rồi tay rửa sạch, lau khô, rồi mình nhồi nó. Nếu mà mình nhồi mình thấy nó còn nhão á thì thêm bột vô, tinh bột á. Sau khi mình bò viên lại được rồi á, thì mình cho vô là 1 muỗng canh dầu ăn. Cái dầu ăn này á thì mình cũng bỏ vô rồi mình nhồi cho đến khi nào mà mình thấy cái dầu nó quyện đều vô trong bột. Bột này á, thì mình thấy nó hơi lỏng, cho nên mình ráng mình nhồi cho nó có khô không. Khi mà bột lỏng á, thì mình chiên nó lâu hơn, chiên nó lâu giòn hơn. Sau đó mình sẽ viên nó từng cục. Mỗi cái viên á, thì khoảng là 1 muỗng canh. Mình bỏ vào muỗng canh, mình gạt đều xuống, cái là mình cho nó đều thôi. Mình cũng không đếm nó là bao nhiêu cục nữa. Dầu thì mình đổ vô chảo cho nó ngập được cái viên bi thì càng tốt. Đến khi mà dầu mình thấy mình thò đũa vô, mình thấy nó sủi bột tăm nhẹ nhẹ thôi, chứ không phải là sủi mạnh. Sủi mạnh là khoảng 350 độ F, mà sủi nhẹ nhẹ thì cỡ khoảng 300 độ F á, thì mình bỏ từng viên khoai tây vào. Nếu được cách xa ra một tí thì càng tốt, chứ đừng có để sát vô thì nó dính. Sau khi mình bỏ dầu á, thì mình bỏ vào lửa lớn, rồi mình chiên nó khoảng 2 phút là mình tắt lửa.
Khi mà tắt lửa rồi thì mình bắt đầu mình chuẩn bị mình xoay cái viên khoai cho nó đều hoặc lật nó lại. Nhớ là đừng có đụng vô cái chỗ mà chưa có dầu á, tức là cái ở phía trên đó là nó còn mềm, đụng vô là nó sẽ bị dính. Bạn để ý trên cái mặt dầu á là luôn luôn có những cái bong bóng nó sủi chung quanh, chứng tỏ là dầu nó vẫn còn nóng. Để mình biết được khi nào là mình cần vặn lửa tắt hay là vặn lửa lên nóng trở lại, bởi vì bây giờ là cái chảo của mình á là mình đã vặn lửa tắt rồi. Vì mình thấy cái bột nó yếu á là mình sẽ vặn lửa lên trở lại. Bạn nhớ nha, dồn, tại vì mình không có cái nhà mình á thì cũng có đầy đủ dụng cụ để đo nhiệt độ, nhưng mà không phải người nào mà vào bếp cũng có đầy đủ những cái nhiệt kế như vậy, thành ra mình phải nói dựa trên cái kinh nghiệm, cái quan sát cái của bằng mắt của mình thôi. Vì bếp của mình xài như các bạn thấy là mình xài bếp điện, thành ra khi mình tắt nó thì cái bếp điện này nó vẫn còn nóng, nó vẫn tiếp tục cho mình những cái bong bóng như vậy. Nhưng mà nếu các bạn xài bếp ga thì khi bạn tắt á là nhiệt độ nó không có còn cung cấp nữa, do đó bạn chỉ cần dặn lửa nhỏ xuống thôi. Còn khi mà bạn thấy nó hết bong bóng thì bạn dặn lửa lên cho nó vừa với cái bong bóng nó nổi xung quanh như vậy đó. Đó là tùy các bạn điều chỉnh, tùy theo cái bếp nào mình đang xài. Còn bếp điện thì mình phải tắt nó luôn. Rồi mình chiên cho tới khi mà nó vàng và giòn. Mình dùng chữ và. Có nhiều khi nó vàng mà nó không giòn, bởi vì nếu mà bạn xài lửa lớn là nó không giòn. Cho nên muốn biết nó giòn không, mình lấy chiếc đũa mình gõ cốc, nó nghe cái âm thanh là mình biết, với lại mình gõ mà mình thấy nó cứng là nó giòn rồi. Chiên cách của mình bảo đảm của bạn, nó giòn dữ lắm. Nó giòn mà bạn thấy gõ nó kêu cũng giòn, mà để nguội rồi nó vẫn còn giòn. Nhưng mà tại vì mình cũng để nguội là mình cũng ăn xong vừa xong luôn, thành ra mình không biết để nguội được bao nhiêu tiếng, nhưng mà mình chắc chắn rằng cũng phải ít nhất là cũng phải được 5-6 tiếng á. Mà không biết vì cái bột mình nói ngay từ đầu á, mình thấy nó hơi nhão nhão hay sao mà mình chiên nó 20 mấy phút nó mới chịu giòn á, thành ra các bạn thấy nó hơi bị ướt bột á thì mình có thể thêm tinh bột để mình nhồi cho nó cái viên bột nó cứng hơn, mình chiên nhanh hơn. Hôm nay thì mình chấm nó với cái tương ớt mayo này, mình vặn ra một chút để mình ăn biểu diễn cho các bạn coi thôi. Đó, bạn thấy nó giòn dữ lắm, mà có điều là nó dầu dồn nó dính tùm lum đó. Lẽ ra là bạn có thể không phải bắt buộc ăn với cái tương ớt mayo này, mà bạn có thể ăn với tương cà chua ngọt, hay là ăn không vậy cũng được, nêm hơi mặn hơn chút ăn không cũng được. Bạn thấy không, nó giòn dữ lắm, nó giòn cái lớp ngoài thôi, còn ở phía trong á, nó vẫn còn dẻo dẻo. Mà nó giòn, mình chiên lâu như vậy nó giòn. Bạn thấy chưa kịp chuyển sang giấy á, mình nói nếu mà muốn bớt cái dầu đó thì sau khi gần nguội rồi mình chuyển qua cái giấy towel đó để cho nó hút bớt dầu, mà chưa kịp chuyển qua là mình đã sơi hết nó rồi. Video chỉ đơn giản có vậy thôi. Cách làm này ăn cũng dễ nhưng mà vẫn có hơi nhiều dầu chút, nhưng mà mình nghĩ rằng lâu lâu mình ăn bữa thì không có sao. Video của mình chia sẻ tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Nếu mà các bạn làm thì mình chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.